Tại sao lốp máy bay khi chạm đất lại không phát nổ? Mỗi lần thấy chiếc máy bay khổng lồ nặng hàng trăm tấn rơi rầm xuống đường băng, ai cũng thắc mắc sao bánh xe không nổ tung. Trước hết, cần biết rằng lốp máy bay và lốp xe đạp nhà bạn hoàn toàn khác nhau. Lốp xe đạp chỉ cần bơm khoảng 3 kg áp suất là đủ, còn lốp máy bay có thể chịu tới 14 kg, tương đương sức nặng của 14 con voi dồn lên một quả bóng rổ. Độ cứng cực cao nên chẳng hề hấn gì trước cú va chạm mạnh. Thứ hai, hệ thống bánh máy bay được thiết kế để giảm lực. Khi máy bay tiếp đất, bạn sẽ thấy bánh hơi rung lắc đó không phải là do chất lượng kém, mà bởi bên trong có hệ thống lò xo siêu đàn hồi giúp hấp thụ dần lực va chạm, tránh để bánh chịu lực trực tiếp. Ngoài ra, khi bánh chạm đường băng, nó còn trượt trong vài giây đầu, cũng là cách để giảm chấn. Tương tự như khi bạn chạy nhanh rồi phanh gấp, cơ thể sẽ trượt thêm vài bước. Cuối cùng, lốp máy bay được làm từ vật liệu đặc biệt, không phải cao su thông thường mà có thêm thép và sợi Kevlar, loại dùng trong áo chống đạn, cứng hơn cả dao bếp. Vì thế, dù ma sát có tạo ra tia lửa khi hạ cánh, thì cùng lắm chỉ chóc chút lớp ngoài, chứ nhiệt độ đó hoàn toàn không đủ để khiến nó phát nổ.